ai la mình nghe thử coi mình thật sự sai không, đúng không? Nếu sai thì mình sửa mình tốt hơn, mình là phiên bản tốt hơn của mình ngày hôm qua. Còn nếu không sai thì sao? Rồi không sao hết, người ta chưa thông cảm với mình thôi, cũng không cần phải nổi khùng lên. Cái việc đó ta nói gì, nóng giận là bản năng nhưng mà tĩnh lặng là bản lĩnh. Quý Phật tử cố gắng. Thật ra cô ngồi đây cô nói những lời này cô có mắc cỡ không? Có những lúc cô cũng đâu có làm chủ được mình. Nếu thật sự hết sân si cô là thánh rồi. Mình cố gắng lên những lúc như vậy, nhưng mà mình tập, đúng không? Nhất là mấy em nhỏ bây giờ em tập được nhiều, còn lớn mình càng phải tập. Tại sao? Cái lớn của mình cái ngã nó bự.